Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đến với trang của Du học Hoàng Kim Phát. Ở đây chúng tôi chia sẻ các kinh nghiệm tích lũy được về du học, du lịch và định cư nước ngoài. Quý vị có thể ghé thăm trang web của Du học Hoàng Kim Phát ở địa chỉ hkpsedu.com để xem các bài viết cụ thể, hoặc liên hệ với chúng tôi qua số điện thoại +84 906 270608 để được cố vấn về hồ sơ thị thực của mình. Trong chủ đề này, tôi chia sẻ với các bạn về danh sách 11 đồ dùng cần mang theo trong hành lý khi du học Úc. Đừng quên vì rất hữu ích. Trước khi quyết định mang gì trong hành lý đến Úc, bạn nên dành thời gian tìm hiểu về hai điều sau đây. Thời tiết thành phố nơi bạn sẽ đến. Điều trước tiên bạn cần làm là tìm hiểu kỹ thông tin về thời tiết, khí hậu của thành phố nơi bạn sẽ đến du học tại Úc. Bạn cần biết rằng Úc là một đất nước rộng lớn và mỗi thành phố có thời tiết rất khác nhau. Có thành phố ấm áp quanh năm, nhưng cũng có những thành phố có mùa đông lạnh hoặc mưa ẩm. Từ đó sẽ dễ dàng cho bạn sắp xếp mang theo trong hành lý của mình loại áo quần phù hợp. Sau đây là nhiệt độ của một số thành phố lớn của Úc theo trang australia.com. Sydney 7 cho tới 26 độ C, Melbourne 6 cho đến 26 độ C, Brisbane 9 cho tới 28 độ C, Perth 8 cho tới 31 độ C, Adelaide 7 cho tới 28 độ C, Canberra 0 cho đến 18 độ C, Darwin 20 cho đến 33 độ C, Hobart 4 cho đến 21 độ C. Điều thứ hai bạn cần tìm hiểu là loại nhà ở bạn sẽ dọn đến. Có nhiều loại nhà ở dành cho sinh viên du học tại Úc như là ký túc xá ngay tại trường, ký túc xá do các công ty tư nhân xây, nhà bản xứ, nhà bạn bè hoặc thân nhân. Từ đó, trang thiết bị ở đó cũng sẽ khác nhau. Trong trường hợp chỗ bạn đến đã được trang bị đầy đủ thì hành lý của bạn sẽ nhẹ nhàng hơn. Nếu chỗ ở chưa có gì nhiều thì bạn sẽ cần chuẩn bị đầy đủ đồ để mang theo hơn. Danh sách 11 đồ dùng cần mang theo trong hành lý khi đến Úc. 1. Lựa chọn hành lý xách tay và hành lý ký gửi khi sang Úc. Đây là một điều quan trọng nhất trong việc chuẩn bị hành lý du học hoặc du lịch. Đây là nơi chứa toàn bộ vật dụng bạn đang mang theo. Khi chọn hành lý, bạn phải lựa chọn loại có kích thước mà các hãng hàng không yêu cầu. Bạn cần kiểm tra lại trên trang web của hãng theo quy định kích thước hành lý để mua cho đúng. Kích thước chuẩn của hành lý ký gửi. Hạng thương gia Business Class, hành lý ký gửi có trọng lượng tối đa cho phép là 32 kg cho một kiện, với tổng kích thước tối đa cho 3 chiều dài, rộng và cao của một kiện hành lý ký gửi không vượt quá 203 cm. Hạng phổ thông Economy Class, hành lý ký gửi có trọng lượng tối đa cho phép là 23 kg trên một kiện, với tổng kích thước tối đa 3 chiều dài, rộng, cao của một kiện hành lý ký gửi không vượt quá 158 cm. Kích thước hành lý xách tay thông thường, trọng lượng hành lý xách tay không vượt quá 7 cho tới 10 kg, tùy theo quy định của hãng hàng không. Kích thước hành lý xách tay không vượt quá chiều dài 56 cm, chiều rộng 36 cm và chiều cao 23 cm. Hành lý xách tay phụ. Ngoài hành lý xách tay chính, bạn có thể mang theo một túi xách nhỏ hoặc một hành lý xách tay phụ như túi laptop, túi hàng hóa nhỏ hoặc túi đựng đồ cá nhân. Bạn hãy chú ý lựa chọn hành lý chất lượng tốt, nhẹ và có 4 bánh xe để dễ dàng kéo đi trong quá trình di chuyển. Có khóa số theo quy chuẩn của hải quan, nghĩa là hải quan các nước có thể mở hành lý kiểm tra khi cần. Đối với kinh nghiệm cá nhân của riêng tôi, hành lý chất lượng tốt thì bạn sẽ không phải bị đối mặt với việc hư hỏng trong quá trình hãng hàng không vận chuyển. Ngoài ra, bạn có thể biến hành lý thành tủ đựng đồ tạm thời khi tới Úc. 2. Thiết bị điện tử công nghệ các loại khi đến Úc.
Máy tính xách tay và điện thoại di động nên để trong hành lý xách tay. Chắc chắn đây là hai thiết bị điện tử thường gắn liền với du học sinh cũng như là du khách. Nếu như bạn đã có laptop và điện thoại sẵn thì mang theo trong hành lý xách tay của mình. Nếu bạn là du học sinh và bạn dự kiến sẽ sắm một máy tính xách tay mới hoặc điện thoại mới trước khi sang Úc du học, thì lời khuyên của tôi dành cho bạn là hãy dành tiền sang Úc để mua các trang thiết bị này. Tại sao vậy? Khi bạn mua hai mặt hàng này tại Úc, bạn sẽ nhận được các chính sách hậu mãi ở nước sở tại. Như vậy, các vấn đề liên quan đến bảo hành, sửa chữa hay hỗ trợ kỹ thuật, bạn đều có thể sử dụng khi đang học tập tại đất nước chuột túi này. Phít cắm, ổ cắm điện du lịch kiểu Úc nên để trong hành lý xách tay. Bạn phải biết rằng Úc sẽ có đầu cắm điện đặc trưng và khác với trong nước của chúng ta đang dùng. Do vậy, bạn cần chuẩn bị ổ cắm điện này trước khi đến Úc. Hãy để ổ cắm điện này trong túi xách tay để tiện sử dụng khi cần. Khi bạn quên thiết bị nhỏ nhắn này, bạn sẽ khá bất tiện trong những ngày đầu đến Úc. Hãy tưởng tượng máy tính xách tay, điện thoại hay tai nghe hết pin và không thể sạc được. Cực kỳ rắc rối, phải không bạn? Ổ cắm điện ở Úc là loại chéo, 3 chấu, chân dẹt giống như hình sau đây. Bạn hãy tìm mua loại thích hợp. Điện áp ở Úc có hiệu điện thế là 220 cho đến 240V, AC 50Hz. Nếu bạn đang ở các quốc gia sử dụng các điện áp khác thì cần sắm một bộ chuyển đổi điện, adapter. Nếu không cẩn thận, sự khác nhau về điện thế có thể làm hỏng thiết bị điện tử của bạn vĩnh viễn. Tôi có một lưu ý nhỏ ở đây là những trang thiết bị điện tử có pin sạc đều phải được để vào hành lý xách tay. Các hãng hàng không hoàn toàn không cho phép bạn để pin vào hành lý ký gửi. Nếu lỡ để vào thì lúc gửi hành lý họ cũng sẽ yêu cầu bạn lấy ra và sẽ rất phiền phức, tốn thời gian. 3. Áo quần, trang phục nên chuẩn bị khi đến Úc. Một trong những thứ quan trọng nhất cần chuẩn bị trước khi đến Úc chính là áo quần. Tôi biết rằng mỗi người đều có một phong cách thời trang riêng của mình, do vậy thật khó để đưa ra một lời khuyên chính xác cho mỗi cá nhân. Do vậy ở đây tôi chỉ nêu ra những món đồ dùng cơ bản và cần thiết nên có để phục vụ cho cuộc sống tại Úc khi bạn mới đến mà thôi. Đôi lúc bạn sẽ nghe vài lời khuyên như qua Úc hãy mua áo quần để phù hợp thời tiết cũng như hợp thời trang. Nhưng theo tôi, bạn sẽ tiết kiệm một khoản ngân sách rất lớn nếu mua sắm phần lớn áo quần tại Việt Nam, vì giá cả trong nước rất phải chăng. Mua áo quần tại Úc thì chi phí cao hơn rất nhiều. Hơn nữa, các kích cỡ áo quần thường sẽ lớn hơn so với kích cỡ người Á Châu của chúng ta. Tuy nhiên, bạn cũng nên dành ra một ít ngân sách để mua sắm một vài món đồ hợp thời trang khi đến Úc. Vậy thì nên chọn áo quần gì để không trông khác biệt lúc đến Úc? Sau đây là một số kinh nghiệm cá nhân mà tôi chia sẻ với bạn. Áo thun với các màu cơ bản như đen, trắng, xám, xanh nên chọn loại trơn thay vì có nhiều họa tiết phức tạp. Quần dài, quần jean, quần tây hoặc kaki vân vân. Úc vào mùa đông cũng khá lạnh, do vậy quần dài sẽ giúp ích cho bạn trong việc giữ ấm đôi chân của mình. Quần ngắn các loại sẽ rất thích hợp cho mùa hè và mùa thu mát mẻ. Áo khoác ấm, loại có mũ, áo khoác len, áo khoác ngoài. Nếu bạn đến Úc vào đúng mùa đông, đặc biệt là các thành phố như Melbourne, Canberra, Hobart, thì nên mang theo các loại đồ ấm. Loại áo khoác phao cũng được mặc rất phổ biến ở Úc. Bạn có thể sắm một cái trong hành lý của mình. Trang phục lịch sự, trang trọng. Tôi khuyên bạn nên chuẩn bị một bộ đồ rất lịch sự để dành tham gia các sự kiện quan trọng ở trường. Nếu bạn chọn màu đen cho trang phục này thì có thể dùng trong nhiều dịp như hội họp, sự kiện, lễ hội, dự tiệc, hay bạn cũng có thể sử dụng cho mục đích thông thường. Trang phục truyền thống. Nếu bạn là du học sinh đến Úc, bạn sẽ có dịp tham gia các sự kiện giao lưu văn hóa các nước. Trong dịp này, bạn mặc trang phục truyền thống ở nước mình sẽ rất ý nghĩa. Úc là một quốc gia văn hóa đa sắc tộc. Các sự kiện văn hóa kiểu này sẽ thường xuyên diễn ra trong khuôn viên trường đại học cũng như ngoài cộng đồng.
Đồ lót. Bạn nên trang bị một số lượng đồ lót đủ dùng cho khoảng 2 tuần. Bạn sẽ bận rộn trong việc đến trường học, đi làm thêm, học tập cho các kỳ thi. Chắc chắn bạn sẽ không thể giặt áo quần thường xuyên. Do đó, đồ lót đủ để mặc trong thời gian bận rộn sẽ thuận tiện cho bạn. Áo quần mặc trong nhà và mặc ngủ. Nên mang theo vài bộ đồ thoải mái với chất liệu cô tông, vừa thấm hút mồ hôi khi trời nóng, giữ ấm khi trời lạnh và tạo cảm giác thoải mái khi ở nhà. 4. Giày dép nên mang theo khi đến Úc. Điều lưu ý trước tiên của tôi dành cho các bạn là hãy chọn loại giày dép có chất lượng và có độ bền cao. Có rất nhiều sản phẩm giày dép trong nước, không cần phải thương hiệu nổi tiếng nhưng vẫn chất lượng rất tốt và giá cả phải chăng. Bạn chỉ cần chọn loại giày dép vừa vặn, không gây đau chân khi di chuyển và không nên có gót quá cao. Bạn nên biết rằng ở Úc bạn sẽ thường xuyên dùng phương tiện công cộng khi đi lại. Đi bộ là điều rất phổ biến đối với người dân ở đây. Vậy thì cơ bản là nên mang theo loại giày nào? Giày thể thao, nhẹ và êm, dễ dàng đi bộ hàng ngày. Giày đế thấp, 1 hoặc 2 đôi giày thông thường, giày bệt, sandal, có thể mang hàng ngày đi học hay đi ra ngoài. Một đôi giày lịch sự để tham gia các sự kiện quan trọng ở trường hay hội họp. Màu đen có lẽ sẽ không bao giờ lỗi mốt cho loại giày này. Dép dành để mang trong nhà như dép xỏ ngón hoặc dép mang ra ngoài. Nếu bạn thích video này, hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách like, share và đăng ký kênh. 5. Dụng cụ nấu ăn. Nếu bạn đến Úc du học và bạn biết nấu ăn, bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều chi phí thay vì ăn ngoài hàng ngày. Trang bị một ít món đồ để nấu ăn cũng là một cách giảm chi phí mua sắm ban đầu ở Úc. Nồi cơm điện cá nhân nhỏ. Chúng ta ăn cơm hàng ngày nên tôi nghĩ đây là đồ dùng cần thiết nên mua. Bạn có thể kiểm tra giá ở Úc và giá trong nước. Nếu giá đắt ở Úc thì nên mua ở Việt Nam để mang theo. Nồi và chảo. Có thể mang theo một cặp nồi và chảo không dính dạng cá nhân để nấu các món ăn căn bản hàng ngày. Các dụng cụ ăn như chén, đũa, muỗng, nĩa và ly, mỗi thứ 1-2 cái là đủ cho bạn lúc ban đầu. Lưu ý không nên mang theo dao hoặc các vật dụng sắc nhọn. Khi lên máy bay, có thể bạn sẽ gặp rắc rối lúc kiểm tra hành lý. 6. Tấm trải giường và bọc gối. Trước tiên, bạn nên kiểm tra với nơi bạn đến ở, xem nệm và gối đã có sẵn đồ trải hay chưa. Trường hợp phòng không trang bị những vật dụng này thì bạn nên mua ít nhất là 2 bộ ráp giường và bọc gối theo kích thước nệm và gối ở trong phòng ở Úc mà bạn sẽ dọn vào ở. Bạn sẽ tiết kiệm khá nhiều tiền nếu sắm các đồ dùng này tại Việt Nam. Tôi thì hay khuyên học sinh của tôi là mang theo một cái gối chất lượng tốt, loại đã hút chân không gọn gàng để tiết kiệm diện tích. Một cái gối phù hợp với bạn sẽ giúp bạn có giấc ngủ ngon ở nơi xa nhà như Úc. 7. Thuốc tây. Bạn có thể chuẩn bị một ít thuốc uống thông dụng như thuốc nhức đầu, cảm, hạ sốt, đau bụng, thuốc chống lạ nước, vân vân. Bạn cũng có được mang theo thuốc được kê toa để điều trị bệnh của bạn cùng với toa của bác sĩ. Nếu bạn không còn giữ toa thuốc, bạn cũng có thể mang theo hóa đơn mua thuốc từ pharmacy, để cần thì có thể đối chiếu. Tất cả thuốc đều phải để trong bao bì gốc để dễ cho nhân viên biên phòng Úc ABF kiểm tra khi cần. Bạn lưu ý và khai báo trong tờ khai hải quan về một thuốc này để tránh gặp rắc rối. Bạn cũng nên mang theo một bộ đồ sơ cứu y tế nhỏ. Đây cũng là một vật dụng rất cần trong cuộc sống của bạn. 8. Đồ vệ sinh cá nhân. Đồ vệ sinh cá nhân cũng nên được quan tâm chuẩn bị khi đến Úc du học. Khăn. Bạn nên chuẩn bị ít nhất là 2 khăn lau mặt và 2 khăn tắm. Các loại hóa mỹ phẩm bạn thường sử dụng như là sữa rửa mặt, sữa tắm, bàn chải đánh răng, kem dưỡng da, dưỡng ẩm mà bạn yêu thích và sử dụng hàng ngày. Mỗi thứ mang một ít. Như vậy, thời gian đầu mới tới, không phải vội vàng đi mua những vật dụng này ở Úc. 9. Đồ dùng văn phòng phẩm. Theo kinh nghiệm của tôi, giá mua văn phòng phẩm tại Úc khá mắc.
Nếu bạn sắm một số đồ cần thiết tại Việt Nam thì bạn tiết kiệm rất nhiều tiền đấy. Những đồ văn phòng phẩm chính mà bạn nên mang theo như là sổ ghi chép. Bạn nên mua một số cuốn sổ để mang theo. Sổ ghi chép luôn luôn cần thiết để bạn học tập, nên sẽ không thừa khi mang theo chúng. Bút viết các loại. Bạn có thể mang vài loại yêu thích, kể cả bút chì. Bạn có thể mua theo hộp để dễ dàng mang theo. Máy tính. Bạn có thể chọn loại máy tính thông thường, không cần là phải loại máy tính kỹ thuật. 10. Thực phẩm. Hạng mục thứ 10 trong danh sách của tôi là thực phẩm. Người Việt chúng ta có câu, có thực mới vực được đạo. Mang theo một số đồ ăn yêu thích sẽ giúp bạn đỡ nhớ nhà khi đi du học xa ở Úc. Bạn nên lưu ý là cơ quan biên phòng Úc rất nghiêm khắc trong việc quản lý thực phẩm mang vào Úc. Do vậy, bạn nên tìm hiểu kỹ thông tin các loại thực phẩm nào được mang vào Úc. Sau đây là một số nhóm thực phẩm được mang vào Úc. Thực phẩm chế biến như dưa chua, các loại cá, thịt hộp, các loại tôm đã chế biến, các loại sốt hải sản. Giải khát, các loại sản phẩm từ sữa, sữa mẹ, mật ong, nước ngọt, nước trái cây, các loại mứt đóng hộp. Đồ khô như trà, thảo dược khô, gia vị, gạo, táo tàu, các loại hạt, các loại mì khô, tôm khô, thức ăn cho vật nuôi. Cà phê, bánh quy, bánh mì, bánh ngọt, sô-cô-la, siro cây phong và các loại dầu ăn có bao đựng và tem xuất xứ. Du học Hoàng Kim Phát có một video về kinh nghiệm nhập cảnh sân bay Úc, được và không được mang gì vào Úc. Bạn cũng có thể tìm link bên dưới video này để xem và nắm thêm thông tin để chuẩn bị hành lý. 11. Hồ sơ cá nhân quan trọng. Cuối cùng và quan trọng nhất trong danh sách này là hồ sơ cá nhân của bạn. Hồ sơ này sẽ bao gồm các giấy tờ tùy thân cũng như giấy tờ học tập tại Úc. Bạn lưu ý nên để trong túi xách tay của mình. Và sau đây là những hồ sơ quan trọng đó. Hộ chiếu, thị thực Úc. Nếu là du học sinh của Úc thì chuẩn bị thư mời nhập học từ trường, thư chấp nhận điện tử, COE, bản điểm học tập được dịch sang tiếng Anh, các văn bằng tốt nghiệp cấp gần nhất và được dịch sang tiếng Anh, các chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế như IELTS hay PTE. Nếu thấy nội dung này là hữu ích, kính mong quý vị chia sẻ thêm cho bạn bè và người thân của mình để lan tỏa thêm thông tin. Du học Hoàng Kim Phát xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian lắng nghe chủ đề này và hẹn gặp lại quý vị trong những chủ đề tiếp theo.